Bên nào nhà em nó bung lụa này các bác này. Tiếc quá. Hôm mà mấy hôm Tết thì nó bung lụa này đẹp quá, này đến hôm nay nó mới bung lụa này. Mấy hôm Tết nó bên nát đã có hoa này. Hôm nay bung lụa. Đúng. Em mua từ hôm 29 Tết. Mày nó mới chuẩn bị bung lụa. Em cho nó ra vườn rau nhé, để Tết sang năm em lại hay là chơi được một năm nữa. Trồng tạm xuống dưới đây. Cây này thế rất là đẹp nhé, cái gốc của nó em vùi đất đi. Ăn làm mồi này. Đấy. Rất đẹp luôn. Lụa đẹp. Cho em ấy ra ngoài ở với vườn rau. Rau sạch. Rau sạch các bạn. Toàn rau sạch. Đấy. Đấy. Đẹp. Bùng nữa. Còn rất nhiều nụ luôn. Đấy, rất nhiều nụ luôn. Đấy, rất nhiều nụ luôn. Rất đẹp, rất phê pha.